Tôi vẫn luôn nghĩ rằng chỉ cần ép nó là có thể thành thép. Cho đến khi tôi tìm hiểu về quy trình cán nóng và cán nguội, tôi phát hiện ra mọi thứ phức tạp hơn mình tưởng. Nước thép được đổ ra từ dạng chất lỏng sáng. Nó được gửi trực tiếp đến nhiệt độ không đủ, nhiệt sẽ tạo thành một lớp vảy oxy hóa dày và cứng trên bề mặt thép. Nếu bạn không xử lý, thép sẽ đầy dẫy các khiếm khuyết. Vì vậy tiếp theo, bạn phải sử dụng nước áp lực cao để loại bỏ hàng trăm tia nước áp lực từ áp suất khí, phun trực tiếp từ nhiều hướng lên bề mặt vảy thép. Loại bỏ trực tiếp toàn bộ lớp vảy oxy hóa. Bước này rất quan trọng, tương đương với việc làm sạch sâu triệt để cho thép. Trực tiếp quyết định chất lượng của thành phẩm. Sau khi làm sạch, quá trình ép thực sự bắt đầu. Đầu tiên bước vào giai đoạn cán thô. Một tấm thép dày 225mm được đưa vào một cỗ máy cán khổng lồ. Từng cái một, mỗi khi đi qua máy cán, độ dày lại bị cắt giảm đi một lớp. Sau 5 đến 7 quá trình liên tục, nó được ép trực tiếp từ hơn 20cm xuống chỉ còn 3 đến 4cm. Nhưng đây chỉ là bước đầu tiên. Tiếp theo, bước vào giai đoạn cán tinh. Vừa rồi, nó được đưa vào 6 máy cán vận hành bằng cơ khí và liên tục ổn định nhanh chóng trở lại. Mỗi máy cán đều ở dạng kiểm soát 6 độ dày. Sai số được kiểm soát trong một phạm 6 rất nhỏ. Đồng thời, hệ thống sẽ thực tế phát hiện độ dày, chiều rộng và thậm chí cả trạng thái bề mặt lúc này. Một khi có độ lệch, máy cán sẽ tự động điều chỉnh ngay lập tức. Bước này quyết định cuộn thép này là vật liệu thông thường hay sản phẩm cao cấp. Nhưng điều thực sự quyết định hiệu suất không phải là cấu trúc của cấu trúc bên trong thép sẽ thay đổi. Cuối cùng là quá trình cuộn thép dài tới hàng chục mét hoặc thậm chí hàng trăm mét, được cuộn ở tốc độ cao thành một cuộn thép chặt và đều, đóng gói, dán nhãn, cân. Dữ liệu của từng cuộn được ghi lại trong hồ sơ, từ nước thép đến thành phẩm, mỗi bước đều có thể xem xét lại. Đây là tấm thép thô sơ nhất. Nó thực sự trở thành vật liệu công nghiệp có thể ra mắt thị trường. Ngoài quy trình gia nhiệt ở nhiệt độ cao này, còn có quy trình cán nguội hoàn toàn trái ngược này. Cán nguội thực ra là dưới áp suất cực lớn và ma sát tốc độ cao. Thép được ép mỏng và phẳng mà không bị gãy. Một cuộn thép cán nóng được chuyển đến điểm bắt đầu dây chuyền sản xuất và từ từ mở rộng ra. Trước khi vào máy cán, thép sẽ được làm sạch hoàn toàn, loại bỏ tất cả lớp vảy oxy hóa trên bề mặt và các vết dầu, bởi vì chỉ cần có một chút tạp chất, mặt sau sẽ bị phóng đại vô hạn. Sau khi làm sạch, dải thép được đưa vào máy cán. Hai con lăn quay tốc độ cao, cán lấy nó như hai chiếc răng thép khổng lồ. Khoảnh khắc này, áp suất được đẩy lên mức tối đa. Lực tác dụng trên mỗi cm vuông lên tới 100 tấn. Đồng thời, dải thép vẫn đang di chuyển ở tốc độ cao. Tốc độ có thể đạt tới hàng trăm mét hoặc thậm chí hàng nghìn mét mỗi phút. Nhưng chỉ bằng cách ép, thép chắc chắn sẽ bị cào xước và rách. Vì vậy giữa dải thép và con lăn, chất nhũ hóa dầu và nước sẽ liên tục được phun vào, tạo thành một lớp màng bảo vệ vô hình để tách thép ra khỏi con lăn. Khi áp suất tiếp tục, dải thép ngày càng mỏng hơn, từ vài mm thành một dạng mỏng và chính xác hơn. Cuối cùng, khi dải thép đi ra từ máy cán cuối cùng, nó trở nên mỏng hơn, chắc hơn và mịn hơn. Kích thước và độ chính xác có thể được kiểm soát đến cấp độ micromet. Vì vậy, cán nguội mà bạn thấy không chỉ đơn giản là ép thép đâu,